Therion Thomas, hay còn được biết đến với biệt danh Mr. Prada, là một hiện tượng mạng xã hội với hàng triệu lượt xem và số lượng người theo dõi khổng lồ. Tuy nhiên, bên cạnh sự nổi tiếng nhờ những video hài hước, anh cũng vướng phải nhiều tranh cãi liên quan đến cáo buộc đạo nhái nội dung. Chính sự mâu thuẫn này trong hình ảnh đã vô tình khiến Thomas trở thành một cái tên đáng chú ý khi bị phát lệnh truy nã. Điều gây chấn động dư luận không chỉ là việc một ngôi sao mạng xã hội bị cuốn vào vòng lao lý, mà còn ở mức độ nghiêm trọng của tội danh sát hại người khác. Liệu đã có những dấu hiệu cảnh báo bị bỏ qua, hay đây hoàn toàn là một cú sốc đối với tất cả mọi người? Các bạn đang theo dõi kênh Văn Tùng Siêu Kỳ Án và mình là Tấn Khoa. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau khám phá một vụ án mạng gây rúng động tại Louisiana, xoay quanh cái tên Therion Thomas. Câu chuyện đầy ám ảnh này là một lời nhắc nhở sâu sắc về mặt trái của mạng xã hội. Chúng ta thực sự không thể biết điều gì ẩn giấu đằng sau lớp vỏ hào nhoáng trên Internet, hay cuộc sống thật sự của những người nổi tiếng khi tắt camera. Mời các bạn cùng mình tìm hiểu sự thật. Therion Thomas hay Mr. Prada là một hiện tượng TikTok với hơn 4 triệu người theo dõi trên mỗi tài khoản chính thức. Phong cách hài hước, khả năng kết nối với khán giả và những video vừa mang tính giải trí vừa gợi suy ngẫm đã giúp anh ta trở thành một cái tên nổi bật. Nhiều video của Thomas đạt hàng trăm ngàn, thậm chí hàng triệu lượt xem. Tuy nhiên, bên cạnh sự nổi tiếng, Thomas còn vướng vào nhiều tranh cãi liên quan đến cáo buộc đạo nhái nội dung. Vào tháng 10 năm 2022, anh bị tố cáo sao chép ý tưởng từ các nhà sáng tạo nội dung khác mà không ghi nguồn. Thậm chí một số video còn bị phát hiện giống hệt bản gốc, từ góc quay, lời thoại cho đến diễn xuất. Đáng chú ý, thay vì đưa ra lời xin lỗi trước làn sóng chỉ trích, Thomas lại thản nhiên thừa nhận hành vi của mình với thái độ ngạo mạn. Nhưng điều bất ngờ hơn cả là sự ngang tàn này không khiến anh ta mất đi người hâm mộ, mà ngược lại, nó càng củng cố danh tiếng của Mr. Prada. Dù tài khoản TikTok ban đầu Mr. Prada 77 bị cấm hoạt động vào tháng tiếp theo, Thomas vẫn tiếp tục lập ra các tài khoản mới như Mr. Prada 44, Mr. Prada 47, Mr. Prada 456458. Mỗi lần bị cấm, anh ta đều nhanh chóng quay trở lại, thu hút hàng triệu lượt theo dõi và tiếp tục đăng tải nội dung, dù đó là nội dung gốc hay sao chép. Hành động đạo nhái trắng trợn của Thomas đã gây ra làn sóng phản đối dữ dội trên TikTok. Nhiều nhà sáng tạo nội dung đã đăng tải video tự nhận mình là nạn nhân của Mr. Prada, thu hút hàng triệu lượt xem. Điển hình là một video của một TikToker, trong đó chia sẻ về việc bị Thomas nhắm đến, đạt hơn 7 triệu lượt xem và 1,5 triệu lượt thích chỉ sau 2 tháng. Không chỉ gây bức xúc trong cộng đồng nói tiếng Anh, ngay cả nội dung bằng các ngôn ngữ khác, chẳng hạn như tiếng Bồ Đào Nha, cũng bị Thomas sao chép, khiến làn sóng chỉ trích lan rộng trên quy mô quốc tế. Dần dần, việc bị Mr. Prada sao chép gần như trở thành một trò đùa trên TikTok, một dấu hiệu cho thấy video đó đã đủ phổ biến để lọt vào tầm ngắm của anh ta. Có vẻ như Thomas đang theo đuổi triết lý không sợ bị ghét, miễn là được chú ý, để duy trì sự nổi tiếng. Nhưng liệu tất cả chỉ đơn thuần là chiêu trò câu view, hay ẩn sau đó là một con người nguy hiểm hơn chúng ta tưởng? Vào lúc 8 giờ 30 phút sáng ngày 29 tháng 9 năm 2024, Văn phòng Cảnh sát trưởng quận Tangipahoa nhận được cuộc gọi từ một tài xế báo tin về một vật thể đáng ngờ, một tấm bạt màu xanh bị bỏ lại bên lề cao tốc 51, phía bắc giao lộ Louisiana 10. Khi đến hiện trường, cảnh sát phát hiện thi thể một người đàn ông da trắng bị quấn chặt trong một chiếc chăn màu xám và cố định bằng băng dính, với phần đầu bị trùm kín bằng khăn tắm. Danh tính nạn nhân nhanh chóng được xác định là tiến sĩ William Nicholas Abraham, 69 tuổi, một bác sĩ trị liệu, cựu linh mục, thường được mọi người gọi thân mật là Nick hoặc Nicky. Kết quả khám nghiệm tử thi xác nhận ông tử vong do chấn thương nặng ở vùng đầu, dấu hiệu rõ ràng của một vụ án mạng tàn bạo. Cảnh sát nhận định nạn nhân đã bị sát hại tại một địa điểm khác, trước khi thi thể bị bỏ lại tại hiện trường. Tiến sĩ Nick sở hữu bằng thạc sĩ thần học và tiến sĩ tư vấn tâm lý. Ông là một gương mặt quen thuộc trên các kênh truyền hình cáp tại Baton Rouge, đặc biệt qua chương trình Weekends with Whitney, nơi ông thường xuyên chia sẻ những quan điểm tích cực về sức khỏe tâm thần.
Sự ra đi đột ngột của tiến sĩ Nick đã gây chấn động cộng đồng. Bạn bè và đồng nghiệp không giấu nổi sự thương tiếc. Ông ấy là một người hiền hòa, tốt bụng và luôn tràn đầy yêu thương. Thật khó tin chuyện này lại xảy ra. Tôi hoàn toàn suy sụp. Ông ấy là hiện thân của tình yêu thương, sự kiên nhẫn và lòng trắc ẩn. Ông ấy đã giúp thay đổi cuộc sống của rất nhiều người. Sự mất mát này thật quá đau đớn. Cảnh sát khám xét nhà riêng và văn phòng của tiến sĩ Nick, nhưng không tìm thấy dấu hiệu khả nghi nào. Mặc dù thi thể được tìm thấy tại quận Tangipahoa, địa điểm chính xác của vụ án mạng vẫn chưa được xác định. Trong quá trình điều tra, cảnh sát phát hiện bài đăng cuối cùng của tiến sĩ Nick trên Facebook được đăng vào thứ Sáu ngày 27 tháng 9. Nội dung bài đăng chỉ đơn giản là ông đang tìm vé xem một trận bóng bầu dục của đội Saints. Tuy nhiên, kể từ sáng thứ Bảy, mọi nỗ lực liên lạc với ông đều không thành công. Dựa trên các dữ liệu thu thập được, cảnh sát suy đoán rằng nạn nhân có thể đã bị sát hại vào chiều thứ Bảy. Cùng thời điểm đó, chiếc xe Lincoln 2018 màu đen của tiến sĩ Nick cũng biến mất một cách bí ẩn. Chiếc xe Lincoln sau đó được tìm thấy vào chiều Chủ nhật tại một trung tâm mua sắm ở Denham Springs. Tuy nhiên, người điều khiển không phải là tiến sĩ Nick. Hình ảnh từ camera an ninh ghi lại cảnh một người đàn ông bước ra từ chiếc xe, đi vào nhiều cửa hàng trong trung tâm thương mại. Ngay sau khi những hình ảnh này được công bố rộng rãi, cộng đồng mạng đã nhanh chóng nhận diện người trong video chính là Terrion Thomas, nhân vật mạng xã hội nổi tiếng với biệt danh Mr. Prada. Cảnh sát ngay lập tức tiến hành đột kích căn hộ của Thomas trên đường Essenland, nhưng anh ta đã bỏ trốn. Sau khi lệnh khám xét được phê duyệt, các điều tra viên phát hiện nhiều dấu hiệu cho thấy đây có thể là hiện trường của vụ án. Bên trong căn hộ, cảnh sát thu thập được một lượng lớn máu, nhiều vật sắc nhọn và vũ khí, dấu vết lau dọn nhằm xóa chứng cứ. Mặc dù hiện trường đã được dọn dẹp, các dấu vết để lại cho thấy một cuộc ẩu đả dữ dội đã xảy ra. Một chi tiết quan trọng khác được ghi lại từ camera an ninh của khu chung cư. Tiến sĩ Nick xuất hiện tại tòa nhà vào lúc 11 giờ sáng thứ Bảy, dường như đang tìm đến căn hộ của Thomas. Ông không được nhìn thấy rời khỏi tòa nhà sau đó. Thi thể ông khi được phát hiện vẫn mặc nguyên bộ quần áo như lúc bước vào chung cư. Kết quả xét nghiệm ADN từ các mẫu máu thu thập tại căn hộ của Thomas trùng khớp với ADN của tiến sĩ Nick, xác nhận đây chính là hiện trường vụ án. Khám nghiệm tử thi cũng chỉ ra nguyên nhân tử vong là do chấn thương nghiêm trọng ở vùng đầu, gây ra bởi một lực tác động mạnh. Những bằng chứng chống lại Terrion Thomas càng rõ ràng hơn khi một số hàng xóm đã cung cấp lời khai quan trọng. Họ nhìn thấy Thomas vật lộn kéo một tấm bạt màu xanh từ cầu thang xuống bãi đậu xe vào ngày xảy ra vụ án. Họ chứng kiến Thomas nhét tấm bạt, bên trong dường như có một vật thể lớn, vào cốp chiếc xe Lincoln màu đen của nạn nhân. Với những chứng cứ thu thập được, cảnh sát xác định Terrion Thomas là nghi phạm chính trong vụ án mạng gây chấn động này. Vụ việc đã gây chấn động mạnh đối với những người theo dõi Mr. Prada suốt nhiều năm. Tuy nhiên khi nhìn lại, một số khán giả tinh ý nhận ra rằng những dấu hiệu bất ổn trong hành vi của anh ta đã xuất hiện từ trước đó. Nhiều bài đăng gần đây của Prada được cho là những lời kêu cứu ngầm, phản ánh tình trạng suy sụp tinh thần ngày càng trầm trọng. Biểu hiện này trở nên đặc biệt đáng chú ý khi Prada bất ngờ quyết định cạo trọc đầu và lông mày, đồng thời tuyên bố tái sinh với một danh tính mới, Emo Psycho Twink. Anh ta liên tục đăng tải những dòng trạng thái đầy tâm trạng và tiêu cực, chẳng hạn như: dạo này có quá nhiều chuyện, nhưng tôi cần phải làm điều này, tôi cần thay đổi. Tôi sẽ cạo tóc, phải bỏ nó đi thôi, phải dứt khoát. Mọi thứ là một mớ hỗn độn. Cuộc sống này như địa ngục, tôi đang sống trong một cái nhà tù, tôi muốn thoát khỏi đây ngay lập tức. Không dừng lại ở đó, Prada cũng thể hiện sự bất ổn trong nhận thức về ngoại hình và bản thân, với những bài đăng mang giọng điệu vừa giễu cợt, vừa có phần cay đắng. Hôm qua tôi thức dậy, nhìn lên trần nhà và nghĩ, mình trông như một quả trứng, tại sao lại giống quả trứng thế này? Không, giờ tôi sẽ đổi mới bản thân, tôi sẽ tái sinh với nhân dạng mới, giờ đây tôi là Emo Psycho Twink. Trước đây, Prada từng cởi mở chia sẻ về các vấn đề sức khỏe tâm thần của mình, tiết lộ rằng anh ta được chẩn đoán mắc chứng rối loạn lưỡng cực.
Anh ta thường xuyên kể về những buổi trị liệu và những tình huống kỳ lạ, đôi khi mang tính đáng lo ngại. Chẳng hạn, anh ta từng nhắc đến việc mất tập trung khi đang nói chuyện một mình, đến mức bác sĩ trị liệu phải cảnh báo rằng đó không phải là một dấu hiệu tốt. Ngoài ra, Prada còn kể lại 2 lần suýt đuối nước, những trải nghiệm mà có thể đã ám ảnh anh ta suốt nhiều năm. Lần đầu tiên, anh ta chỉ nhớ mình đang đạp nước và la hét trước khi bất ngờ tỉnh lại. Lần thứ 2 xảy ra tại một công viên nước, khi anh ta trượt xuống máng trượt và rơi vào khu vực nước sâu gần 2,5 mét. Vào thời điểm đó, Prada chỉ mới 11-12 tuổi và có vóc dáng nhỏ bé. Anh ta bị chìm xuống nước nhưng không ai để ý, vì mọi người tưởng rằng anh ta chỉ đang đùa giỡn. Sau khi thoát khỏi tình huống nguy hiểm, Prada hỏi một người phụ nữ gần đó rằng liệu lúc nãy trông anh ta có giống như đang đuối nước hay không. Câu trả lời khiến anh ta sững sờ. Không, trông cậu ổn mà. Khoảnh khắc đó để lại trong Prada một nỗi ám ảnh sâu sắc, rằng anh ta thực sự đang vùng vẫy để sống sót ngay trước mắt mọi người, nhưng không ai nhận ra. Câu chuyện này có thể đã góp phần vào những bất ổn tâm lý của Prada sau này, trở thành một ẩn dụ cho cảm giác vô hình và tuyệt vọng mà anh ta luôn mang theo. Sau vụ án mạng, dư luận đặt ra câu hỏi liệu tiến sĩ Nick Abraham có phải là bác sĩ trị liệu của nghi phạm hay không? Cơ quan thực thi pháp luật đã lên tiếng phủ nhận, khẳng định rằng không có bất kỳ bằng chứng nào cho thấy Terrion Thomas từng là bệnh nhân của tiến sĩ Abraham. Tuy nhiên, mối quan hệ giữa hai người vẫn còn là một bí ẩn. Khi được hỏi về vấn đề này, cảnh sát cho biết cuộc điều tra vẫn đang được tiến hành và hiện tại chưa có thông tin cụ thể về mối quan hệ giữa tiến sĩ Abraham và Terrion Thomas. Một ngày sau khi phát hiện thi thể tiến sĩ Nick, cảnh sát tiếp tục truy tìm chiếc xe Lincoln màu đen của nạn nhân. Đến chiều, họ nhận được tin báo chiếc xe đã xuất hiện tại Livingston, gần giao lộ Sherwood và Dorsey. Chiếc xe được tìm thấy trong bãi đậu xe của một tòa nhà văn phòng. Khi một sĩ quan cảnh sát tiếp cận, người lái xe bất ngờ lùi lại, đâm vào xe cảnh sát, rồi lao qua bãi cỏ để tẩu thoát. Toàn bộ hành động này đã được một nhân chứng ghi lại bằng điện thoại di động. Cảnh sát ngay lập tức phong tỏa bãi đậu xe. Nghi phạm cố gắng lái xe vượt qua lề đường nhưng mất lái, đâm vào một bồn cây và tiếp tục lao về phía bãi đậu xe phía sau. Một bánh xe của chiếc xe bị rơi ra, buộc nghi phạm phải bỏ xe và chạy trốn vào các tòa nhà. Lực lượng cảnh sát đã rút súng và tiến hành truy đuổi. Tuy nhiên, anh ta đã trốn thoát thành công. Sau khi tẩu thoát, Thomas đã tìm đến gia đình mà không hề biết rằng mình đang bị truy nã vì tội sát hại. Người thân của Thomas khai báo với cảnh sát rằng anh ta chỉ ở nhà trong một khoảng thời gian ngắn trước khi rời đi và bắt xe buýt đến Dallas. Cảnh sát xác nhận gia đình nghi phạm đã liên lạc với họ sau cuộc rượt đuổi tại bãi đậu xe. Họ cũng xác minh được rằng Thomas đã đến bến xe và lên một chiếc xe buýt đi Dallas, Texas. Cảnh sát liên bang Mỹ, US Marshals, đã bắt giữ Terrion Thomas tại Dallas theo lệnh truy nã về tội sát hại cấp độ 2 được phát hành tại Louisiana. Tin tức về vụ bắt giữ nhanh chóng lan truyền trên mạng xã hội, gây ra một làn sóng đồn đoán về mối quan hệ giữa ngôi sao TikTok 20 tuổi và cựu linh mục 69 tuổi. Mặc dù cảnh sát chưa tiết lộ chi tiết về vụ án, họ xác nhận đang thu thập các bằng chứng điện tử, bao gồm dữ liệu từ các ứng dụng nhắn tin và hẹn hò, nơi được cho là hai người đã gặp gỡ và liên lạc. Trong khi chờ đợi thông tin chính thức từ cơ quan điều tra, cộng đồng mạng đã đưa ra nhiều giả thuyết, trong đó nổi lên nghi vấn về một vụ việc xảy ra vào năm 2015 liên quan đến tiến sĩ Nick Abraham. Theo hồ sơ từ Hội đồng Cố vấn Tâm lý Louisiana, giấy phép hành nghề của tiến sĩ Abraham đã bị đình chỉ vào ngày 20 tháng 3 năm 2015. Một bản tin thời sự thời điểm đó cho biết, một nhà trị liệu tại Baton Rouge đã bị điều tra về cáo buộc quấy rối sau khi một bệnh nhân 11 tuổi tố cáo hành vi không đứng đắn trong một buổi trị liệu. Tuy nhiên, vụ án này không được đưa ra xét xử. Trưởng lý Hellermore cho biết văn phòng của ông đã xem xét vụ việc trong 2 năm trước khi quyết định không truy tố, dựa trên việc cân nhắc toàn bộ bằng chứng, lợi ích tốt nhất của đứa trẻ và việc nghi phạm không có lời khai tự buộc tội. Sau đó, một số người suy đoán rằng đứa trẻ 11 tuổi trong vụ án năm 2015
có thể chính là Therion Thomas, dựa trên sự trùng khớp về độ tuổi. Tuy nhiên, giả thuyết này chưa được xác nhận và vẫn chỉ dừng lại ở mức độ suy đoán. Bạn bè và gia đình của tiến sĩ Nick Abraham đã lên tiếng bác bỏ những cáo buộc liên quan đến vụ việc năm 2015. Luật sư Jared Amble, bạn thân của tiến sĩ Nick và cũng là luật sư bào chữa trong vụ kiện năm đó, khẳng định đứa trẻ 11 tuổi trong vụ án không phải là Therion Thomas. Tuy nhiên, tuyên bố này không thuyết phục được tất cả mọi người. Nhiều bình luận viên truyền hình và cư dân mạng cho rằng một luật sư bào chữa đương nhiên sẽ bảo vệ thân chủ của mình, bất kể sự thật là như thế nào. Dù vậy, những người thân cận với tiến sĩ Nick vẫn kiên quyết bảo vệ danh tiếng của ông, khẳng định ông là một người chữa lành chứ không phải kẻ lạm dụng. Tiến sĩ Nick Abraham đã được an táng tại quê nhà Clarksdale, Mississippi, trong khi nghi phạm sát hại ông, Therion Thomas, bị áp giải về Baton Rouge. Những người ủng hộ tiến sĩ Nick kêu gọi cộng đồng không vội vàng kết luận dựa trên những thông tin chưa được xác minh về vụ việc năm 2015 và khẳng định rằng không có bất kỳ lý do nào có thể biện minh cho hành vi sát hại tàn bạo của Thomas. Họ nhấn mạnh rằng việc chỉ trích tiến sĩ Nick dựa trên những giả thuyết tiêu cực sẽ làm sai lệch hình ảnh và di sản của ông. Cảnh sát vẫn đang tiếp tục điều tra để làm rõ những chi tiết còn lại trong vụ án mạng bí ẩn này. Sau khi bị áp giải về Louisiana, Therion Thomas bị giam giữ tại nhà tù quận. Anh ta đã yêu cầu gặp luật sư và từ chối trả lời mọi câu hỏi liên quan đến vụ án. Đến tháng 10 năm 2024, Therion Thomas bị từ chối quyền bảo lãnh và tiếp tục bị giam giữ. Cáo buộc chống lại anh ta sau đó được nâng lên thành tội sát hại cấp độ 1. Theo luật của Louisiana, mức độ nghiêm trọng của tội danh sẽ tăng lên nếu nạn nhân trên 65 tuổi và hung thủ có ý định sát hại. Nếu bị kết án với tội danh sát hại cấp độ 1, Therion Thomas có thể đối mặt với án tử hình. Vụ án mạng thương tâm của tiến sĩ Nick Abraham cùng với sự sụp đổ của ngôi sao mạng xã hội Therion Thomas để lại nhiều bài học và suy ngẫm đáng giá. Nó không chỉ là lời cảnh tỉnh về mặt trái của mạng xã hội, nơi hào quang ảo có thể che giấu những bất ổn tâm lý sâu kín, mà còn là lời nhắc nhở về tầm quan trọng của sức khỏe tinh thần và sự đồng cảm trong xã hội. Đằng sau những video hài hước hay những dòng trạng thái gây sốc trên mạng, mỗi cá nhân đều có thể đang phải đối mặt với những khó khăn khủng hoảng riêng. Liệu chúng ta đã thực sự lắng nghe, thấu hiểu và chia sẻ với những người xung quanh? Vụ án này cũng đặt ra câu hỏi về ranh giới mong manh giữa thực tế và ảo, giữa con người thật và nhân vật được xây dựng trên mạng xã hội. Đến cuối cùng, liệu chúng ta thực sự biết được ai là người đứng sau màn hình? Các bạn nghĩ sao về vụ án chấn động này? Liệu có những góc khuất nào chưa được hé lộ? Hãy chia sẻ quan điểm và suy nghĩ của mình trong phần bình luận bên dưới nhé! Đừng quên đăng ký kênh Văn Tùng Siêu Kỳ Án để theo dõi những vụ án khác. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.